chiếc đoạn này Trần Minh Khố Chuối nha cả nhà. Tam ca sẽ đóng ba nhuận điện ha. Trần Minh Hiền đệ, đệ đã sẵn sàng lên đường ứng thí rồi chứ? Đại quân, đệ có gì đâu mà sẵn như không sẵn. Còn đại quân, sao tiểu đệ không thấy đại quân chuẩn bị gì hết vậy? Ta thì bởi ngắn sợ công danh làm một chàng đi sống cô ta. Vậy bấy lâu nay để quýnh học để làm gì? Mấy năm qua con nhận sự kinh là để học nhân hồng nghĩa, chứ không phải để tìm mã lợi danh. Tiểu đệ vô không phục đại quân. Ôi, có gì đâu mà gọi là thân phục, chẳng qua là ý sống khác nhau thôi. Đối với ta, đời thảnh thơi nơi đồng ruộng, ngày tháng trong dòng sông nơi miền quán giá, ngoài dòng lời danh kiêu ngạo chân cao thấp mặt tình. Để ao ước được như quân trời một hoa thanh nhàn, dưới cùng gió núi tranh ngàn. Ta rằng hiện để có thực hiện được đâu, nhìn lại đôi giai nhân đã còn mang nhiều hiền để phải trả cho tròn. Anh nghe bộ ràng để phải lập chữ công danh. Hiền huynh, hiền đệ không thể sống như ta mà ta không thể đi theo hiền đệ được. Vậy rượu đây chúng ta hãy uống, uống vài chung để nhớ hoài ngày đứa tiễn hôm nay. Vâng. Trần đệ nhìn bọt rượu sủi đầy trong chung hàng sĩ, nghĩ gì đây trong men rượu cay nồng, xin trao tay gửi chúc nghĩa tư phụng. Cười sáng sáng để thay lời đỡ tiền. Sảng khoái quá đại ca. Ôi tiếng cười dở dụng không gian để ngăn giảng lời hò hẹn. Xin hãy cạn chén rượu hàng di cho ngất ngây say mà quên chuyện tương phùng. Trời đất trong thân thang mà tình đi lại không cùng, làm sao biết được chuyện bèo mây tan hợp. Nghĩ thêm buồn cho những ngày sông núi cắt ngăn, chén rượu hôm nay nào phải chén quang hà, sao đỡ tiếng mà lòng buồn rười rơi. Thân ca chép đã tốn công lắm rồi, hãy cố vượt vô môn để qua kiếp được thành trọng. Chén nữa rủ ra cạn bầu chưa thấy sai, hôm lại thắm say tình tri kỷ, ngày mai chia biệt dạng đường mây. Đại quân nhìn mái tóc đại quân rối bồng như mây tán luôn, để càng tự thẹn mình bấy lâu ràng buộc nợ. Cầm bầu gõ nhịp mà ca bài cảm khai, ồn cao rộng đại quân đã vượt ngoài vòng phiền toái, để còn lắm đặng phu mang nhiều ăn nợ công hầu. Rượu này nồng đến ngàn sao, hơi men thay lòng ngàn câu thâm tình.
Trần Minh Thiên Đế. Tiểu đệ của đại quân đã đổ trạng nguyên rồi. Hả? Đã đổ trạng rồi à? Mà trạng nguyên mà ăn mặc thế hệ thù như thế này sao? Một trạng nguyên được dinh mà lại im liềm không chiếu chỉ của vua chuyển về làng cho đón tiếp. Vậy mà cả huyện sở này không biết không hay. À, để có còn ai đâu mà làm cho rình rang dòng họ chứ. Cho nên để cố ý tâu với đức thanh quân, đừng ban chiếu thông bao trước, để sẽ tùy nghi mà sắp xếp. Sao bóng dưng trà nguyên trần minh lại sinh là một chuyện lạ đời. Đối với đại quân và hiền phụ Quỳnh Nga, để phải dành cho bao tình cảm thiết tha. Vì hai người tình rất thâm trọng, để phải hết lòng lo lắng liệu toan. Phải đón mừng nhau cho hết sức đậm đà, cho sinh giới tình và thân mong. Để mới xin làm chuyện nghịch thường, vậy mà vẫn chưa trọn lòng yêu thương. Bây giờ ta mới bắt đầu thèm rượu. Để hay chờ ta. Đại quân đi đâu vậy? Ta đi mua rượu. Có đây rồi, chủ này đại quân. Nhưng rượu này không phải rượu chẳng mấy thấy ngự tụ, mà rượu này để đã ghé qua một quán nghèo ở bên đường. Vậy bây giờ hãy mình phải thăm nóng là chén rượu ngài, chén rượu của ngài đứa tiện. À, giờ đã là trạng nguyên mà vẫn còn uống rượu nơi quán nghèo. Xuống chưa đại quân, đại quân ơi, tuy rượu quán nghèo nhưng nồng nàn hương vị. Xin kính cẩn tay nâng mời chi kỷ mượn chén rượu ngày xưa cho tròn vẹn ý thâm tình. Trời đất, rượu là trạng nguyên thì để chỉ xin giam một mình, đông giám rót cho bằng môi người nghĩa khi. Xin gửi vào đây bằng hương vị của ngày xưa, cởi áo màu cắm đai gửi cho quân hầu công, mặc nguyên áo cơ hàng để mừng bản tướng. Chén rượu tương phùng đại quân hãy uống đi, uống chén rượu hôm nay mà nhớ ngày đưa tiền. Vô đại ca. Nhưng ta sẽ luôn đi. Uống đi đại quân, mời đại quân uống thêm một chút nữa. Nhưng tháo hảo bằng hôn. Cởi lớp áo trạng nguyên để đã đãi ta bằng chung rượu cơ vàng. Chung rượu mũi tiếng cơ chờ phai được vị men nồng, xin đa tạ với nhiều thảm cảm. Sao xin tâm hồn dưng đồng nghĩa thố chi, hơi rượu hôm nay ướp men tình ngày cũ. Ta cứ nghe sao còn hơi am trạng nguyên, rượu đã mất con thôi ta chỉ xin càng dài chung nhỏ, rồi lại quay về với cút bắp cày sâu. Đại quân nở để cho đệ khi có áo bảo công đai
làm sao được nữa. Đôi bạn cũ khi có một kẻ cao sang, không sao tránh được mặc cảm gì vẫn chia giai cấp. Đại quân, đại quân có còn gì để giải nhau chăng? Còn chứ, ta xin gửi để một nhành mộng lúa mới thay lời dặn dò khi được cao sang. Chớ quên lòng những kẻ bùng bẩm tay chân, nuôi dưỡng thân chân họ là những người ăn. Những lớp người đó là chịu nhiều kinh bạc của những người áo rộng mũ cao ăn trên ngồi trước mà bây giờ để đã dấn thân chưa. Đã cả đại quân trăm trọng